Tên lửa đầu tiên trong lịch sử nhân loại mang tên V2. Bối cảnh lịch sử. V2 xuất hiện trong Thế chiến thứ hai, thời điểm nước Đức Quốc xã lao vào cuộc chạy đua phát triển vũ khí tầm xa có khả năng vượt qua mọi hệ thống phòng không. Nó được sinh ra cho chiến tranh, nhưng trớ trêu thay, 9V2 lại trở thành viên gạch nền cho toàn bộ công nghệ tên lửa và bay vào vũ trụ sau này. Lịch sử đôi khi rẽ hướng theo những cách rất mỉa mai. Thông tin cơ bản. Tên đầy đủ của hệ thống này là V2 Vertungswaffe 2, tên kỹ thuật A4. Tên lửa được phát triển từ năm 1939 đến năm 1942, được đưa vào sử dụng trong giai đoạn 1944 đến 1945. Quốc gia phát triển là nước Đức. Đơn vị nghiên cứu chính là Peenemünde Army Research Center. Người đứng đầu chương trình là tiến sĩ Wernher von Braun. Mục đích ban đầu của V2 là một tên lửa đạn đạo tầm xa dùng cho chiến tranh. Thông số kỹ thuật. V2 thuộc nhóm tên lửa cận quỹ đạo. Nó không bay vào quỹ đạo trái đất. Tải trọng chiến đấu là 1 tấn thuốc nổ. Khối lượng phóng khoảng 12,5 tấn. Chiều cao của tên lửa 14 m. Đường kính thân 1,65 m. Lực đẩy tối đa 205 kN. Tốc độ tối đa đạt khoảng 1,6 km mỗi giây. Độ cao bay đạt được từ 80 đến 90 km. Đây là ranh giới cận kề không gian. Tầm bắn tối đa khoảng 320 km. Nhiên liệu sử dụng. V2 là tên lửa nhiên liệu lỏng thực thụ đầu tiên hoạt động thành công trong lịch sử. Nhiên liệu gồm ethanol 75% pha với nước. Chất oxy hóa là oxy lỏng. Hệ thống bơm nhiên liệu là bơm tua bin chạy bằng hydrogen peroxide. Ở thời điểm đó, đây là một bước đột phá công nghệ. Chính cấu trúc động cơ này trở thành khuôn mẫu cho hầu hết các động cơ tên lửa hiện đại về sau. Điểm nhấn lịch sử và vai trò. V2 là vật thể nhân tạo đầu tiên của loài người chạm tới ranh giới không gian. Nó đặt nền móng cho tên lửa đẩy vệ tinh, tên lửa mang người và toàn bộ kỹ thuật động cơ tên lửa hiện đại. Sau chiến tranh, Mỹ và Liên Xô thu giữ V2 từ tên lửa, tài liệu cho đến chính đội ngũ kỹ sư. Từ đó, các chương trình tên lửa hiện đại lần lượt ra đời. V2 là một nghịch lý của lịch sử. Nó là vũ khí gây chết chóc, nhưng đồng thời, nó cũng là bước khởi đầu cho hành trình chinh phục không gian của loài người. Tên lửa thứ hai, R-7 Semyorka. Bối cảnh lịch sử. R-7 ra đời trong cao trào của chiến tranh lạnh. Thời điểm Liên Xô cần một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa đủ mạnh để mang đầu đạn hạt nhân vượt qua cả đại dương. Nhưng rồi lịch sử rẽ hướng, thay vì chỉ mang bom, R-7 được lựa chọn để mang một vật thể nhân tạo vào quỹ đạo quanh trái đất. Ngày 4 tháng 10 năm 1957, vệ tinh Sputnik 1 được phóng thành công. Từ khoảnh khắc đó, loài người chính thức bước vào kỷ nguyên vũ trụ. Không còn là cận không gian như V2, mà là quỹ đạo thật sự bao quanh trái đất. Thông tin cơ bản. Tên đầy đủ của hệ thống này là R-7 Semyorka. Tên lửa được phát triển từ năm 1954 đến 1957. Lần phóng thành công đầu tiên diễn ra vào năm 1957. Quốc gia sản xuất là Liên Xô. Bãi phóng chính là Baikonur Cosmodrome. Mục đích ban đầu của R-7 là một ICBM, tên lửa đạn đạo xuyên lục địa. Đơn vị thiết kế là OKB-1, sau này trở thành RKK Energia. Tổng công trình sư Sergei Korolev. Korolev là kiến trúc sư vô hình của chương trình vũ trụ Liên Xô. Tên tuổi ông bị giữ bí mật tuyệt đối cho đến sau khi qua đời. Thông số kỹ thuật. Hạt tải trọng Orbital Leo. Cấu hình một lõi trung tâm vốn booster bên. Chiều cao 34 m. Khối lượng phóng 280 tấn. Lực đẩy khi cất cánh 3.900 kN. Tốc độ đạt được 7-8 km mỗi giây. Đó là vận tốc cần thiết để không rơi trở lại trái đất. Nhiên liệu sử dụng. R-7 dùng một công thức cổ điển nhưng cực kỳ hiệu quả. Nhiên liệu là kerosene theo chuẩn RP1 của Liên Xô. Chất oxy hóa là oxy lỏng. Hệ thống động cơ gồm 4 động cơ RD-107 trên các booster bên ngoài và một động cơ RD-108 ở lõi trung tâm. Thiết kế này đặt nền móng cho triết lý tên lửa nhiều tầng hiện đại. Điểm nhấn lịch sử và vai trò. R-7 là tên lửa đầu tiên đưa vệ tinh nhân tạo vào quỹ đạo quanh trái đất. Nó khai sinh cuộc chạy đua vũ trụ toàn cầu.
và đặt nền tảng cho con người đầu tiên bay vào không gian. Nếu V2 dạy loài người cách vươn lên khỏi mặt đất, thì R7 dạy loài người cách ở lại trên bầu trời. R7 không phải một tên lửa hoàn hảo, nhưng nó là cú nhảy lượng tử đầu tiên của nền văn minh nhân loại ra khỏi trái đất. Sau khi R7 của Liên Xô mở toang cánh cửa quỹ đạo, thế giới không còn như cũ. Cuối năm 1957, Sputnik 1 lặng lẽ bay quanh trái đất, và tại bên kia bán cầu, nước Mỹ rơi vào một cú sốc chiến lược. Câu hỏi đặt ra lúc này không mang tính triết học, mà là sinh tồn công nghệ. Liệu Mỹ có thể đưa bất cứ thứ gì lên quỹ đạo ngay bây giờ? Câu trả lời đến dưới một cái tên mang tính khẩn cấp: Juno 1. Đây không phải một tên lửa được thiết kế từ đầu, mà là một giải pháp lắp ghép thông minh, tận dụng mọi công nghệ sẵn có để chạy đua với thời gian. Mục tiêu duy nhất, phải có một vệ tinh Mỹ trên quỹ đạo càng sớm càng tốt. Juno 1 được phát triển năm 1957 dựa trên nền tảng tên lửa quân sự Redstone. Nó được phóng thành công năm 1958 từ Cape Canaveral, Florida, đưa vệ tinh Explorer 1 vào quỹ đạo thấp quanh trái đất. Ở thời điểm đó, NASA thậm chí còn chưa chính thức tồn tại. Juno 1 là sản phẩm của quân đội Mỹ trong giai đoạn tiền không gian dân sự. Về cấu hình, Juno 1 gồm 4 tầng. Tầng đầu sử dụng nhiên liệu lỏng ethanol và oxy lỏng, trong khi 3 tầng trên là các bó động cơ nhiên liệu rắn tự quay để ổn định quỹ đạo. Với chiều cao khoảng 21 mét, khối lượng phóng 30 tấn, tên lửa đạt vận tốc xấp xỉ 7,8 km mỗi giây, đủ để đi vào quỹ đạo trái đất thấp. Về mặt lịch sử, Juno 1 không chỉ mang theo một vệ tinh, nó mang theo thông điệp rõ ràng rằng Mỹ có thể theo kịp cuộc chơi quỹ đạo dù khởi hành muộn. Đây là bước đệm kỹ thuật và tâm lý dẫn tới sự ra đời của NASA và mở đường cho các tên lửa mạnh hơn sau này như Atlas và Saturn. Nếu R7 là phát súng khai màn của kỷ nguyên không gian, thì Juno 1 chính là câu trả lời lạnh lùng của kỹ thuật Mỹ. Cuộc đua đã bắt đầu và không ai bị bỏ lại phía sau. Sau khi Juno 1 đưa vệ tinh đầu tiên của Mỹ lên quỹ đạo, cuộc đua không gian bước sang một nấc thang mới. Việc đưa vật thể lên quỹ đạo giờ đây không còn là câu hỏi trung tâm. Câu hỏi tiếp theo, khó hơn và nguy hiểm hơn nhiều, bắt đầu xuất hiện. Con người có thể sống sót ngoài không gian không? Cuối thập niên 1950, Liên Xô là quốc gia duy nhất đủ tự tin để trả lời câu hỏi đó. Tên lửa Vostok được phát triển không nhằm phá vỡ kỷ lục mới, mà để đảm bảo một điều quan trọng hơn cả tốc độ, sự sống còn của con người. Vostok không phải là một thiết kế hoàn toàn mới. Nó là bước tiến hóa trực tiếp từ R7 Semyorka, được cải tiến sâu rộng về độ ổn định, độ tin cậy và an toàn cho chuyến bay có người lái. Mỗi thay đổi đều phục vụ một mục tiêu duy nhất, đưa con người ra khỏi trái đất và đưa họ trở về. Chương trình Vostok được phát triển từ năm 1958 đến 1960 và được sử dụng trong giai đoạn 1960 đến 1963. Tên lửa do Liên Xô chế tạo và phóng từ Baikonur Cosmodrome, trung tâm không gian bí mật giữa thảo nguyên Trung Á. Toàn bộ dự án nằm dưới sự điều phối của OKV-1. Với tổng công trình sư Sergei Korolev, người được xem là bộ não trung tâm của chương trình vũ trụ Liên Xô, dù danh tính vẫn bị giữ kín tuyệt đối trong thời kỳ này. Về mặt kỹ thuật, Vostok giữ lại kiến trúc đặc trưng của R7, một lõi trung tâm kết hợp với 4 booster xung quanh. Tên lửa cao gần 40 mét, nặng gần 300 tấn khi cất cánh, tạo ra lực đẩy xấp xỉ 3.900 kN. Nó đạt vận tốc khoảng 7,8 km mỗi giây, đủ để đưa tải trọng nặng gần 5 tấn vào quỹ đạo trái đất thấp. Vostok sử dụng nhiên liệu kerosene tinh chế kết hợp với oxy lỏng. Hệ động lực gồm 4 động cơ RD-107 cho các booster và một động cơ RD-108 cho lõi trung tâm. Những cỗ máy được tinh chỉnh để hoạt động ổn định tuyệt đối trong các giai đoạn bay quan trọng nhất. Vai trò lịch sử của Vostok vượt xa con số thông số kỹ thuật. Đây là tên lửa đầu tiên trong lịch sử đưa con người vào quỹ đạo trái đất. Nếu R7 trả lời câu hỏi chúng ta có thể bay quanh trái đất không, thì Vostok trả lời câu hỏi lớn hơn nhiều: liệu con người có thuộc về không gian không? Vostok không có khả năng ghép nối. Nó không thể hạ cánh chính xác và cũng không được thiết kế để tái sử dụng, nhưng nó đã hoàn thành nhiệm vụ quan trọng nhất trong lịch sử loài người, mở cánh cửa đầu tiên dẫn ra ngoài trái đất.
Sau khi Vostok của Liên Xô đưa con người đầu tiên vào quỹ đạo, cuộc đua không gian bước vào giai đoạn căng thẳng nhất. Lần đầu tiên trong lịch sử, vấn đề không chỉ là ai bay trước mà là ai có thể bay an toàn và có kiểm soát. Đầu thập niên 1960, nước Mỹ đối mặt với áp lực kép, một mặt phải chứng minh năng lực quỹ đạo có người lái, mặt khác phải đảm bảo rằng con người có thể trở về trái đất một cách an toàn. Giải pháp của Mỹ không đến từ một thiết kế hoàn toàn mới. Tên lửa Atlas vốn được phát triển như một ICBM nhiên liệu lỏng được NASA lựa chọn và cải biến cho chương trình Mercury. Sau hàng loạt thử nghiệm nghiêm ngặt, phiên bản Atlas LV-3B trở thành cấu hình đầu tiên của dòng Atlas được chứng nhận bay có người lái. Ngày 20 tháng 2 năm 1962, Atlas LV-3B phóng tàu Friendship 7 đưa phi hành gia John Glenn bay 3 vòng quanh trái đất. Khoảnh khắc đó đánh dấu lần đầu tiên một công dân Mỹ bay vào quỹ đạo, và cũng là lúc Hoa Kỳ chính thức gia nhập kỷ nguyên bay quỹ đạo có người lái. Atlas LV-3B được phát triển trong giai đoạn 1959 đến 1961 và được sử dụng từ năm 1961 đến 1962. Tên lửa do Hoa Kỳ sản xuất, phóng từ Cape Canaveral, Florida, dưới sự điều phối trực tiếp của NASA. Convair thuộc General Dynamics chịu trách nhiệm thiết kế cấu trúc vỏ thành mỏng đặc trưng, trong khi NASA giám sát chặt chẽ các tiêu chuẩn an toàn để chuyển đổi Atlas từ một ICBM quân sự sang launcher chở người. Về mặt kỹ thuật, Atlas LV-3B có cấu hình 1.5 stage độc đáo. Hai động cơ booster hoạt động trong giai đoạn đầu và tách ra giữa hành trình, trong khi động cơ trung tâm tiếp tục đốt để đạt vận tốc quỹ đạo. Tên lửa cao gần 30 mét, đường kính 3 mét, với khối lượng phóng khoảng 120 tấn. Lực đẩy khi cất cánh xấp xỉ 1.700 kN, cho phép đạt vận tốc khoảng 7,8 km mỗi giây và đưa tải trọng hơn 1 tấn vào quỹ đạo trái đất thấp. Atlas LV-3B sử dụng cặp nhiên liệu tiêu chuẩn của Mỹ thời kỳ đầu. Nhiên liệu RP1, một dạng kerosene tinh chế, kết hợp với oxy lỏng là chất oxy hóa. Toàn bộ hệ động lực do Rocketdyne phát triển, bao gồm cả động cơ booster và động cơ duy trì. Về vai trò lịch sử, Atlas LV-3B không phải là tên lửa mạnh nhất hay an toàn nhất theo tiêu chuẩn hiện đại, nhưng nó hoàn thành một nhiệm vụ sống còn vào đúng thời điểm quyết định, đưa con người Mỹ vào quỹ đạo trái đất. Nếu Vostok trả lời câu hỏi, con người có thể bay không? Thì Atlas LV-3B trả lời một câu hỏi không kém phần quan trọng. Liệu chúng ta có thể bay một cách có kiểm soát hay không? Sau khi Atlas LV-3B đưa người Mỹ đầu tiên vào quỹ đạo, một ranh giới quan trọng đã được vượt qua. Con người đã có thể bay quanh trái đất, nhưng câu hỏi lớn hơn lập tức xuất hiện. Liệu con người có thể ở lại không gian đủ lâu để làm việc trong đó? Không ai khi ấy biết rõ cơ thể con người sẽ chịu đựng được bao lâu trong vi trọng lực. Liệu tàu vũ trụ có thể đổi quỹ đạo, gặp nhau, kết nối? Liệu con người có thể bước ra ngoài con tàu và quay trở lại an toàn? Để trả lời những câu hỏi đó, Mỹ triển khai chương trình Gemini vào giữa thập niên 1960. Và để đưa Gemini lên quỹ đạo, NASA cần một tên lửa mới, mạnh hơn Atlas, ổn định hơn và đủ tin cậy để phản ứng nhanh trong mọi tình huống. Câu trả lời mang tên Titan II GLV. Titan II GLV không sinh ra từ ngành hàng không vũ trụ dân sự. Nó được cải biến trực tiếp từ tên lửa đạn đạo liên lục địa Titan II, một cỗ máy được thiết kế cho sự sẵn sàng và độ tin cậy tuyệt đối. Từ năm 1962 đến 1964, Titan II được tinh chỉnh để đáp ứng các tiêu chuẩn nghiêm ngặt của bay có người lái và chính thức phục vụ cho chương trình Gemini từ năm 1964 đến 1965. Tên lửa do Martin Company sản xuất phóng từ Cape Kennedy và Cape Canaveral dưới sự điều phối trực tiếp của NASA. Khác với Atlas, Titan GLV là một tên lửa 2 tầng thực thụ. Không còn cấu trúc nửa tầng mong manh, mọi thành phần đều được thiết kế để hoạt động theo trình tự rõ ràng chắc chắn. Titan II cao 32 m, đường kính hơn 3 m, với khối lượng phóng khoảng 150 tấn. Khi cất cánh, nó tạo ra lực đẩy gần 2.000 kN, đủ để đưa tàu Gemini và phi hành đoàn lên quỹ đạo, với vận tốc xấp xỉ 7,8 km mỗi giây. Điểm khác biệt then chốt của Titan E nằm ở nhiên liệu. Thay vì nhiên liệu lạnh như Atlas, Titan A2 sử dụng cặp nhiên liệu hypergolic có thể lưu trữ sẵn trong tên lửa. Điều này cho phép khởi động động cơ cực kỳ đáng tin cậy,
một yếu tố sống còn khi mang theo con người. Cái giá phải trả là tính độc hại và nguy hiểm trên mặt đất, nhưng đổi lại, Titan I trở thành một trong những launcher ổn định nhất thời kỳ đó. Lần đầu tiên, con người gặp nhau trên quỹ đạo. Lần đầu tiên, tàu vũ trụ nối lại với nhau. Lần đầu tiên, con người bước ra ngoài không gian và làm việc ở đó. Nếu Atlas LV-3B giúp Mỹ bắt kịp cuộc đua, thì Titan II GLV dạy con người cách làm chủ không gian. Nó không bay cao nhất, không mang tải trọng nặng nhất, nhưng nó đặt nền móng cho việc sinh sống và làm việc ngoài trái đất. From 100 miles above, Earth turns in silence. A thin veil of atmosphere clings to the curve, protecting the oceans and continents below. If we held insertion here, the translunar injection ends up just short of the window we'd need to correct halfway out. What if we slide it 9 minutes earlier? That keeps us clear of the Van Allen pass and saves a little profit. Works, but then the service... Inside the assembly building, the Saturn IB is taking shape. Its 8-engine first stage stands in a forest of steel, while technicians prepare the second stage for mating. Panels are off, wiring... Bring it down another foot. Copy. Coming down. Hold it there. Good. Tackles on. Phát hiện sai lầm trước khi bước vào không gian sâu. Bước trung gian đó mang tên Saturn IB. Saturn IB được phát triển Standing just over 140 feet tall, the Saturn IB was NASA's heavy lift workhorse before the mighty Saturn V. 2 stages, 8 clustered engines at its base, and a slender... On Launch Complex 34, the Saturn IB stands ready. 8 H-1 engines wait at its base, guarded by the red service structure. Above them, 8 H-1 engines make up the base of the Saturn IB's first stage. Each delivers nearly 200,000 pounds of thrust, but together they aim to lift more than 1 million. The cluster is arranged... Above the first stage, the Saturn IB carries a single SIVB, its second stage. The J2 engine hanging at the base delivers 200,000 pounds of thrust. Về cấu hình, Saturn IB là một tên lửa 2 tầng, nhưng mang trong mình DNA của Saturn. Ignition. At T-0, 8 H-1 engines come to full thrust, lifting the Saturn IB off the pad. Their combined 200,000 pounds of force pushes the vehicle skysphere. Condensation wraps the vehicle in fleeting white shrouds before the thinning air tears them away. In its wake, a long, bright exhaust column marks the path from Earth toward... Nặng xấp xỉ 590 tấn khi phóng. Lực đẩy khi cất cánh đạt khoảng 7.000. At 150 kilometers up, the first stage shuts down. Its 8 H-1 engines fall silent and small retro rockets push the spent booster clear. The SIB drifts away. After the burn of the Saturn IB's upper stage, the Apollo command and service module separates, now free in low Earth orbit. The craft drifts clear of the spent booster. Its attitude... At Cape Kennedy, the Saturn IB carries another crew aloft, its 8 engines pushing more than 1 million pounds of thrust. Rendezvous with Skylab, America's first space station, glinting above the horizon. In low Earth orbit, the Apollo command module begins its quiet work as an orbital laboratory. Systems tick over steadily, sunlight drifting across consoles while the crew methodically checks each panel. Here, far above the Atlantic... Long after its last flight, the work of the Saturn IB still circles here, quietly tracing the edge of our world. Its missions opened the doorway to orbit and left a legacy of craft that continue their watch in silence. Far above the turning Earth, the planet waits in silence. Down below, the world is divided, its powers locked in a contest of ideas and technology. From this quiet distance, the boundaries vanish. The descent path brings us across the Terminator here, skimming the rim of the crater. If we commit to this site, the window is tight, 30 seconds, maybe less. You've run the burn margins? Twice. Collins lean, but within... Piece by piece, stage by stage, the most powerful machine ever built takes shape. Inside this cavernous hall, engineers raise a new kind of ship, one designed to leave the Earth behind. Standing 36 stories tall, the Saturn V was the most powerful machine humans had ever built. Its interlocking stages formed a single, precise column, every scene. Mỗi lần phóng đều diễn ra tại Kennedy Space Center, từ các bệ phóng LC-17 được xây dựng riêng chỉ có sản phẩm đằng sau là NASA, hàng trăm người bác sĩ và nhân viên. Grant Hare đã có vai trò là chủ sự kỹ thuật mang Saturn V và sản phẩm tầng 1 giờ trên tầng 2 tầng 3 là sẽ đây là sức mạnh lãnh đạo. Về cấu hình, Saturn V là một tên lửa 3 tầng, mỗi tầng đảm nhiệm một vai trò sống còn. Tầng đầu tiên với 5 động cơ F khổng lồ tạo ra sức đầy đủ để kéo toàn bộ khối kim loại gần 3.000 tấn thoát khỏi giếng hấp dẫn trái đất.
2.5 minutes into flight, the 5 F1 engines shut down. Pyrotechnics and springs push the spent first stage away. The S2 takes command. Its 5 J2 engines light in unison. 200 kilometers above the Atlantic, the Saturn V second stage comes alive. 5 hydrogen-fueled J2 engines pour 250,000 pounds of thrust into the void, pushing the space. Cánh, nó tạo ra lực đẩy hơn 34.000 kN, lớn nhất mà con người từng chế tạo và sử dụng thành công. Nó có thể đưa hơn 140 tấn lên. 7.5 minutes into the flight, the Saturn V's third stage, the SIVB, comes to life. Its single J2 engine burns hydrogen and oxygen, producing nearly 230,000 pounds of thrust. Just 200 miles above the Earth, the Apollo spacecraft and its spent third stage drift in silence. Sunlight sweeps across their aluminum skin as the planet slowly turns below. High above the clouds, the Apollo spacecraft drifts free of its launch vehicle. The SIVB stage, now spent, follows closely behind, both travelers bound together by speed alone. Houston Saturn 4B ignition confirmed, chamber pressure steady, 99%. Roger, confirmed. Trim looks right on the money. We'll be watching for cutoff at +57. Và cả trạm không gian Skylab. Houston Apollo spacecraft quiet. We're picking up the moon big in the window now. Roger that, Apollo. You're looking good. Trajectory right down the middle. Enjoy the view. Something else? Sau Saturn V, chuẩn mực của ngành tên lửa đã được đẩy lên mức chưa từng có. Trong khoảnh khắc ấy, kỷ nguyên vũ trụ dường như thuộc về hai cái tên duy nhất, Mỹ và Liên Xô. Nhưng ở một hướng khác của thế giới, một con đường âm thầm đang được vạch ra. Với Trung Quốc, không gian không đơn thuần là một cuộc đua khoa học. Đó là câu chuyện về chủ quyền công nghệ, về an ninh chiến lược và về khả năng tự đứng trên đôi chân của mình. Bị cô lập khỏi các chuỗi công nghệ quốc tế trong suốt thập niên 1950 và 1960, Trung Quốc không có lựa chọn nào khác ngoài việc bắt đầu từ nền tảng quân sự. Tên lửa đạn đạo trở thành điểm xuất phát và từ đó từng bước tiến hóa thành phương tiện đưa vệ tinh lên quỹ đạo. Kết quả của con đường đó là Long March 1, bước chân đầu tiên của Trung Quốc vào không gian. Long March 1 được phát triển trong giai đoạn 1965 đến 1970 và lần đầu tiên phóng thành công từ bãi Jiuquan vào năm 1970. Mục tiêu của nó không phải mặt trăng, mà là một điều căn bản hơn, đưa một vệ tinh vào quỹ đạo trái đất thấp bằng phương tiện do chính Trung Quốc thiết kế và chế tạo. Chương trình này mang dấu ấn sâu đậm của Jian Suisen, người được xem là kiến trúc sư nền tảng của ngành tên lửa và không gian Trung Quốc. Về mặt kỹ thuật, Long March 1 không phải một thiết kế xuất phát từ con số 0. Hai tầng đầu của nó bắt nguồn từ tên lửa đạn đạo DF-4, trong khi tầng thứ ba là một tầng đẩy mới, được bổ sung riêng để đạt vận tốc quỹ đạo. Cấu hình này phản ánh đúng chiến lược thời kỳ đầu, lấy công nghệ quân sự làm bệ phóng cho khoa học. Tên lửa cao gần 30 mét, nặng hơn 80 tấn khi phóng, có khả năng đưa khoảng 300 kg tải trọng lên quỹ đạo thấp với vận tốc quỹ đạo tiêu chuẩn. Long March 1 sử dụng nhiên liệu hypergolic, dễ lưu trữ và có độ tin cậy cao khi khởi động, những đặc điểm rất phù hợp với công nghệ tên lửa đạn đạo thời kỳ đó. Cái giá phải trả là độc tính cao và hiệu suất thấp hơn so với các hệ nhiên liệu hiện đại. Ngày 24 tháng 4 năm 1970, Long March 1 đưa vệ tinh Dongfang Hong 1 vào quỹ đạo. Từ trên không gian, vệ tinh phát đi bài hát Đông Phương Hồng, một tín hiệu mang ý nghĩa chính trị, lịch sử và biểu tượng sâu sắc. Khoảnh khắc ấy đưa Trung Quốc trở thành thứ 5 thương trên thế giới có khả năng tự thiết kế, tự chế tạo và tự phóng vệ tinh vào quỹ đạo. Long March 1 đại diện cho ý chí tự chủ công nghệ. Sau khi Trung Quốc đặt bước chân đầu tiên vào không gian với Long March 1, cuộc đua vũ trụ bước sang một giai đoạn khác. Câu hỏi không còn là ai phóng được vệ tinh, mà là ai có thể mang nhiều hơn, nặng hơn và duy trì sự hiện diện liên tục trên quỹ đạo. Giữa thập niên 1960, Liên Xô nhận ra rằng chinh phục không gian không chỉ nằm ở những khoảnh khắc biểu tượng. Để xây dựng trạm vũ trụ, phóng vệ tinh cỡ lớn và duy trì năng lực chiến lược lâu dài, họ cần một tên lửa hạng nặng thực thụ, đáng tin cậy, sẵn sàng và có thể lặp lại. Tên lửa đó mang tên Proton, và phiên bản thành công, ổn định nhất của dòng này chính là Proton K. Proton K được phát triển từ đầu thập niên 1960 và chính thức phục vụ từ năm 1967. Trong suốt hơn 4 thập kỷ sau đó, nó trở thành xương sống của chương trình không gian Liên Xô rồi Nga. Khác với Saturn V, Proton K không được tạo ra để đưa con người lên mặt trăng.
Vai trò đó thuộc về một dự án khác và đã thất bại. Proton-K được sinh ra cho những nhiệm vụ bền bỉ hơn, đưa tải trọng nặng lên quỹ đạo, xây dựng trạm vũ trụ và phục vụ các yêu cầu quân sự dân sự dài hạn. Tên lửa này do OKB-52 thiết kế dưới sự dẫn dắt của Vladimir Chelomey, một đối trọng kỹ thuật trực tiếp với Korolev trong nội bộ chương trình tên lửa Liên Xô. Về sau, Proton-K được sản xuất và khai thác bởi trung tâm Khrushchev, trở thành trụ cột vận hành của toàn bộ hệ thống phóng hạng nặng. Về cấu hình, Proton-K là một tên lửa 3 tầng, có thể gắn thêm tầng trên để vươn tới các quỹ đạo cao hơn. Tầng đầu tiên mang thiết kế rất đặc trưng, 6 động cơ bố trí vòng quanh lõi trung tâm, tạo lực đẩy lớn ngay từ khi cất cánh. Các tầng tiếp theo hoàn tất gia tốc quỹ đạo thấp, trong khi các tầng trên đảm nhiệm nhiệm vụ đưa tải trọng lên quỹ đạo chuyển tiếp hoặc quỹ đạo địa tĩnh. Triết lý thiết kế của Proton-K mang đậm dấu ấn Liên Xô, mạnh, đơn giản, có thể lưu trữ sẵn và sẵn sàng phóng nhanh khi cần thiết. Khi cất cánh, Proton-K cao gần 60 mét, nặng hơn 700 tấn, tạo ra lực đẩy xấp xỉ 10.000 kN. Nó có thể đưa hơn 20 tấn lên quỹ đạo thấp và hàng tấn tải trọng lên các quỹ đạo cao hơn, đủ để mang theo cả những mô đun trạm vũ trụ khổng lồ. Đổi lại cho khả năng sẵn sàng và độ tin cậy cao, Proton-K sử dụng nhiên liệu hypergolic cho toàn bộ các tầng. Loại nhiên liệu này dễ lưu trữ và khởi động cực kỳ đáng tin cậy, nhưng cũng rất độc và gây ô nhiễm nghiêm trọng khi các tầng rơi trở lại mặt đất. Trong lịch sử, Proton-K là một trong những tên lửa hạng nặng được sử dụng lâu nhất từng có. Trong nhiều thập kỷ, đây cũng là launcher chủ lực của Nga trên thị trường phóng vệ tinh thương mại toàn cầu. Proton-K không hoàn hảo, nó có những tai nạn đáng chú ý. Nó không sạch, không tái sử dụng và không mang tính biểu tượng như Saturn V. Nhưng nếu Saturn V là biểu tượng của một khoảnh khắc đỉnh cao, thì Proton-K là biểu tượng của sự bền bỉ kéo dài hàng nửa thế kỷ.